Có một sự thật gây sốc về Campuchia mà nhiều người không để ý. Đất nước này đã từng trải qua một trong những thảm họa nhân đạo kinh hoàng nhất thế kỷ 20. Chỉ trong khoảng 4 năm dưới thời Khmer Đỏ, ước tính từ 1,5 đến 2 triệu người Campuchia đã chết vì đói khát, bệnh tật, lao động cưỡng bức và thanh trừng. Với dân số lúc ấy chỉ khoảng hơn 7 triệu người, điều đó đồng nghĩa cứ 4 người thì đã có thể có một người biến mất hoàn toàn. Và trong hoàn cảnh mà cái bụng đói có thể nghiền nát mọi nỗi sợ, người ta bắt đầu ăn tất cả những thứ có thể tìm thấy ngoài thiên nhiên. Từ côn trùng, rắn, chuột cho đến những con nhện đen xì đầy lông nhìn như thể bước ra từ những bộ phim kinh dị. Điều đặc biệt là sau khi chiến tranh và loạn lạc kết thúc, món ăn ấy không biến mất như nhiều người nghĩ. Ngược lại nó sống sót, tồn tại rồi trở thành một biểu tượng ẩm thực nổi tiếng của Campuchia. Ngày nay du khách tới Campuchia gần như đều đã từng nghe về món nhện rán giòn tại thị trấn Skuon, nơi được mệnh danh là thiên đường của nhện. Có người ăn vì tò mò, có người ăn để thử thách lòng can đảm. Nhưng với nhiều người Campuchia lớn tuổi, món nhện này không chỉ là đồ ăn vặt, nó là ký ức của một thời kỳ mà con người phải chiến đấu để tồn tại từng ngày. Nếu bạn chưa từng nhìn thấy con nhện đen này ngoài đời thì phải nói thật, nhìn nó rất đáng sợ. Đây là một trong những loài nhện lớn nhất trên hành tinh. Có con sải chân dài đến gần 20 phân, gần bằng bàn tay người trưởng thành. Toàn thân phủ đầy lông đen, chân to, bụng căng phồng và di chuyển chậm chạp nhưng cực kỳ ám ảnh. Ở nhiều quốc gia, chỉ cần nhìn thấy con nhện đen này là người ta đã nổi da gà. Nhưng tại một số nơi ở Campuchia, đặc biệt là thị trấn Skuon, loài nhện này lại được xem như một món bim bim bình dân, giống kiểu là khoai tây rán hay là thịt xiên nướng. Nhện đen thường sống trong hang đất dưới rừng hoặc các vùng đồng cỏ khô. Người dân Campuchia có cách bắt nhện khá đặc biệt. Khi phát hiện hang, họ dùng que chọc xuống hoặc đổ nước vào để ép nhện bò ra ngoài rồi nhanh tay bắt lấy. Công việc này không dễ vì nhện đen có nọc độc nhẹ, có thể cắn nếu bị kích động. Dù đa phần không gây chết người, nhưng cú cắn của nó vẫn đau nhức dữ dội như bị ong vò vẽ đốt. Và thứ khiến loài nhện này trở thành thức ăn nằm ở chỗ nó có khá nhiều thịt. Khi mà rán lên hoặc nướng lên, lớp lông sẽ cháy hết, phần chân giòn như cua còn lại cùng với phần thân béo mềm rất dễ ăn. Nhiều người mô tả nó có vị giống như vị thịt cua hoặc gà rán. Nghe hơi khó tin nhưng nhiều du khách sau khi thử đều công nhận rằng vị của nó không kinh như vẻ bên ngoài. Trở lại thời Khmer Đỏ, chế độ này muốn biến đất nước thành một xã hội nông nghiệp cực đoan. Thành phố bị sơ tán, tiền tệ bị xóa bỏ, trường học, bệnh viện, chợ búa gần như tê liệt. Hàng triệu người dân bị ép ra đồng làm việc cưỡng bức trong điều kiện khắc nghiệt. Kết quả là nền kinh tế sụp đổ gần như hoàn toàn, nạn đói lan rộng khắp nơi. Có những vùng người dân phải ăn cỏ, ăn rễ cây, ăn côn trùng để sống sót. Và trong hoàn cảnh ấy, nhện đen trở thành nguồn đạm quan trọng vì chúng sống khá nhiều trong tự nhiên của Campuchia. Nhiều người Campuchia lớn tuổi sau này kể lại rằng ban đầu họ cũng rất sợ nhện, nhưng khi đói đến mức bụng đau quằn quại, đầu óc quay cuồng thì nỗi sợ đã biến mất rất nhanh. Đó là thứ có thể phá vỡ mọi giới hạn tâm lý của con người. Khi bạn đứng giữa lựa chọn ăn hay chết đói, rất nhiều thứ từng bị xem là kinh dị bỗng trở thành cứu tinh. Điều thú vị là lịch sử ẩm thực thế giới có rất nhiều món ăn nổi tiếng sinh ra từ nghèo đói như vậy. Pizza ban đầu là món ăn của những người lao động nghèo ở miền Nam nước Ý. Sushi thời xưa chủ yếu là cách bảo quản cá. Kim chi Hàn Quốc xuất hiện để giúp người dân có rau ăn qua mùa đông lạnh giá. Và nhện đen Campuchia cũng là một món ăn sinh tồn như vậy. Điều đáng kinh ngạc là sau khi Khmer Đỏ sụp đổ, món nhện này không hề biến mất. Nó tiếp tục tồn tại và dần trở thành đặc sản nổi tiếng bậc nhất của Campuchia. Lý do nằm cả ở văn hóa lẫn du lịch. Sau chiến tranh, Campuchia là một đất nước nghèo. Khi ngành du lịch bắt đầu hồi sinh vào những năm 1990, lượng khách quốc tế tới thăm Angkor Wat ngày càng nhiều. Và khách du lịch phương Tây đặc biệt thích những trải nghiệm độc lạ, kiểu như phải ăn một thứ gì đó thật kinh dị để có chuyện sau này mà kể cho con cháu từ chuyến đi. Thế là món nhện đen bất ngờ trở thành một trong những hình ảnh quảng bá ấn tượng nhất của Campuchia. Các quầy bán nhện mọc lên dọc quốc lộ, xe khách đi ngang thường dừng lại cho du khách xuống chụp ảnh và ăn thử. Dần dần thị trấn Skuon nổi tiếng đến mức được gọi là Spider City, tức là thành phố nhện. Người bán bắt đầu tẩm ướp cầu kỳ hơn với tỏi, tiêu, nước mắm, đường và ớt. Có nơi còn biến nó thành burger nhện hoặc là bim bim đóng gói cho khách du lịch mang về. Một món ăn từng gắn chặt với nạn đói giờ lại trở thành thứ kiếm ra tiền. Đó là điều rất thú vị của văn hóa ẩm thực. Nhiều món ăn từng là biểu tượng của nghèo khó như đã nói, sau này lại trở thành đặc sản giống như món nhện. Hay cũng giống như tôm hùm ở Bắc Mỹ ngày xưa là món chỉ dành cho tù nhân vì quá nhiều, còn giờ lại trở thành đồ ăn sang trọng và đắt đỏ. Ngoài ra cũng phải kể đến việc người Campuchia và phần lớn người châu Á thì dễ chấp nhận ăn côn trùng hơn so với những nền văn hóa khác. Cái này nó cũng liên quan đến khí hậu và văn hóa ở vùng này.
Ở những vùng nhiệt đới như là Campuchia, Thái Lan và cả Việt Nam chúng ta, côn trùng xuất hiện nhiều quanh năm. Trong lịch sử, người dân đã quen với việc tận dụng mọi nguồn thực phẩm có sẵn ngoài tự nhiên. Châu chấu, dế, bọ nước, nhộng tằm hay kiến đều từng xuất hiện trong bữa ăn ở nhiều vùng quê. Còn ở Tây thì họ có khí hậu lạnh hơn, ít côn trùng lớn, thế nên họ không có văn hóa ăn côn trùng. Vì thế nhiều người châu Âu hay Mỹ nhìn cái món nhện rán này sẽ thấy kinh dị, còn người Campuchia và chúng ta lại thấy khá là bình thường. Đó là điều được định nghĩa là văn hóa vị giác. Con người không chỉ ăn bằng miệng mà còn ăn bằng ký ức, bằng môi trường sống và ăn bằng cảm giác. Ví dụ người Việt thấy trứng vịt lộn rất ngon nhưng Tây nhìn thấy thì sợ. Người Nhật ăn cá sống bình thường nhưng nhiều nơi khác lại cảm thấy khó hiểu. Tương tự người Campuchia ăn nhện thấy bình thường nhưng người khác thì lại cảm thấy cũng rất kinh dị. Vậy món này có thực sự ngon hay không? Câu trả lời là tùy người. Nhiều du khách mô tả chân nhện giòn giống như bim bim, phần bụng mềm và hơi béo như cua hoặc là gan. Một số người thích vì vị khá lạ. Nhưng cũng có nhiều người chỉ cố nuốt để hoàn thành thử thách du lịch Campuchia của mình. Điều thú vị là thứ khiến người ta sợ nhất thường không phải là mùi vị mà là hình dạng của con nhện. Bộ não con người vốn có phản xạ bản năng với những sinh vật nhiều chân bò lúc nhúc vì trong tự nhiên chúng thường gắn với nguy hiểm hoặc độc tố. Còn nếu bịt mắt ăn thì có khi lại thấy bình thường. Cho nên nhiều người chỉ cần cầm nguyên con nhện trên tay đã thấy lạnh sống lưng trước khi ăn nó. Chính vì thế, người bán ở Campuchia thường rán rất giòn để làm giảm cảm giác đáng sợ. Khi rán lên, lớp lông sẽ cháy hết, màu sắc chuyển sang vàng nâu, nhìn giống hải sản rán hơn là một con nhện. Nói vui thì món này giống kiểu não thấy sợ nhưng miệng thấy ăn thì nó cũng được. Trở lại với Skuon. Từ một thị trấn ven đường khá bình thường, nơi này bây giờ đã trở thành một điểm du lịch nổi tiếng chỉ nhờ nhện. Khách du lịch đi từ Phnom Penh đến Siem Reap thường ghé qua nơi này. Họ xuống xe, chụp ảnh với khay nhện rán đen xì, quay video đăng mạng xã hội rồi ăn thử để lấy thành tích. Dần dần cả một hệ sinh thái kinh tế hình thành quanh con nhện. Có người chuyên đi bắt nhện ngoài tự nhiên, có người thu mua, có người chế biến, có người bán cho khách. Một con nhện đã từng giúp người Campuchia sống sót qua nạn đói, giờ lại tiếp tục nuôi sống nhiều gia đình theo các cách khác nhau. Đó là một câu chuyện rất thú vị của lịch sử. Đôi khi thứ từng gắn với những nỗi đau khổ lớn nhất lại trở thành biểu tượng nổi tiếng nhất. Tuy nhiên, chuyện ăn nhện không chỉ hoàn toàn là an toàn và màu hồng. Nhờ nhu cầu du lịch tăng mạnh, số lượng nhện đen hoang dã ở một số khu vực Campuchia thì lại bất ngờ giảm đi đáng kể. Nạn phá rừng và mở rộng nông nghiệp cũng khiến môi trường sống của chúng bị thu hẹp. Một số nhà nghiên cứu cảnh báo rằng nếu mà cứ ăn quá mức như thế này, loài nhện này có thể dần biến mất ở nhiều khu vực tự nhiên. Điều này thật trớ trêu, món ăn từng sinh ra từ thiên nhiên hoang dã vì quá nhiều, giờ lại đứng trước nguy cơ làm cạn kiệt chính nguồn gốc của nó. Đây cũng là vấn đề chung của nhiều đặc sản nổi tiếng trên thế giới. Khi còn là món ăn dân dã thì không ai để ý, nhưng khi mà trở thành đặc sản thì nhu cầu tăng quá nhanh khiến thiên nhiên bắt đầu không chịu nổi nữa. Như vậy, điều khiến nhện rán Campuchia đặc biệt không nằm ở hương vị mà nằm ở câu chuyện phía sau nó. Với nhiều người trẻ Campuchia ngày nay, đây có thể chỉ là một món ăn vặt vui vẻ hoặc đặc sản cho khách du lịch. Nhưng với thế hệ từng trải qua thời kỳ gian khó, con nhện ấy lại gợi lại ký ức của đói khát, chiến tranh và sinh tồn như người Việt Nam nói về bo bo. Nó nhắc người ta rằng đã có thời điểm con người phải ăn bất kỳ thứ gì để không chết đói. Đó là lý do món nhện đen không đơn thuần là một đồ ăn kinh dị. Nó giống như một di tích sống của lịch sử Campuchia, một món ăn nhỏ bé nhưng chứa cả ký ức đau thương của một dân tộc. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này.